nằm ẩn mình giữa những đỉnh núi chót vót tuyết phủ quanh năm của dãy Hindu Kush kỳ vĩ, tồn tại một ốc đảo di truyền bí ẩn thách thức mọi định luật về sự đồng hóa văn hóa của lịch sử nhân loại. Giữa một khu vực Nam Á mang đậm dấu ấn đặc trưng của những nếp sống khép kín và trang phục đơn sắc, những con người nơi đây lại rực rỡ với mái tóc hoe vàng, làn da trắng bóc và đôi mắt xanh thẳm như ngọc lục bảo. Trải qua hàng ngàn năm bị cô lập hoàn toàn trong biển người mênh mông bủa vây xung quanh, bằng cách nào một cộng đồng thiểu số đa thần giáo lại có thể duy trì được một lối sống rộn ràng tiếng nhạc, rượu vang và những vũ điệu bất tận? Liệu dòng máu của họ có thực sự là tàn dư di truyền từ đoàn quân chinh phạt huyền thoại của Alexander Đại Đế, hay đó là kết quả của một vòng lặp tiến hóa cô lập đến mức không tưởng? Bí ẩn về nguồn gốc sinh học thực sự của bộ tộc kỳ lạ này sẽ được chúng tôi từ từ hé lộ ở những phút cuối cùng của video. Hãy bấm đăng ký kênh để chúng ta cùng đi khám phá nhé! Chào mừng bạn đến với thung lũng sương mù hoang sơ Chitral thuộc miền Tây Bắc Pakistan, quê hương của bộ tộc Kalat, những người tự xưng là những hậu duệ cuối cùng của thiên nhiên hoang dã. Vị trí địa lý mà người Kalat sinh sống bao gồm 3 thung lũng hẻo lánh là Bumberred, Jumber và Bir, nằm treo leo ở độ cao hàng ngàn mét so với mực nước biển. Bao bọc lấy không gian sống của họ là một địa hình vô cùng hiểm trở, với những hẻm núi sâu hoắm và các con đèo thường xuyên bị phong tỏa bởi những trận bão tuyết dữ dội kéo dài suốt nửa năm dòng. Sự chia cắt khắc nghiệt của mảng kiến tạo địa chất này đã vô tình tạo ra một bức tường thành sinh thái hoàn hảo, bảo vệ người Kalat khỏi những biến động lịch sử và sự đồng hóa văn hóa của khu vực Trung Á. Ngày nay, quần thể nhân khẩu học của bộ tộc Kalat đang đứng trước bờ vực suy vong nghiêm trọng, với số lượng cá thể chỉ còn đếm được vỏn vẹn khoảng 3 đến 4 ngàn người. Họ được các nhà nhân chủng học thế giới xếp vào nhóm những cộng đồng bản địa có nguy cơ tuyệt chủng văn hóa và hệ gen cao nhất trên toàn cầu trong thế kỷ 21. Khác biệt hoàn toàn với môi trường bảo thủ xung quanh, người Kalat tôn thờ một hệ thống tín ngưỡng đa thần giáo và thuyết vật linh mang đậm dấu ấn của thời kỳ cổ đại nguyên thủy. Trong thế giới quan sinh thái của họ, mọi ngọn núi, dòng sông, vách đá hay bóng cây đều được cai quản bởi những thực thể tâm linh quyền năng, có khả năng ban phát sự sống hoặc giáng xuống tai ương. Lối sống của họ là một bản giao hưởng tuyệt đẹp của sự tuần hoàn mùa màng, nơi con người không cố gắng chế ngự thiên nhiên mà nương tựa tuyệt đối vào nhịp điệu của tạo hóa để sinh tồn. Ngôn ngữ giao tiếp của bộ tộc là tiếng Kalatsa, một nhánh hiếm hoi thuộc ngữ hệ Ấn Arya đang ngày càng mai một vì không có hệ thống chữ viết ghi chép chính thức để lưu truyền. Mọi tri thức sinh tồn quý giá, những bài thánh ca cổ xưa và luật lệ xã hội đều được truyền miệng một cách kiên nhẫn từ thế hệ này sang thế hệ khác thông qua những người già thông thái bên bếp lửa mùa đông. Điểm rực rỡ nhất thu hút ánh nhìn của thế giới đối với bộ tộc này chính là trang phục truyền thống của những người phụ nữ Kalat, một bữa tiệc thị giác bùng nổ của màu sắc và sự tinh tế. Họ khoác lên mình những chiếc váy len màu đen tuyền khổng lồ, được thêu thùa thủ công vô cùng tỉ mỉ bằng những sợi chỉ dạ quang rực rỡ, tượng trưng cho sự hồi sinh của hoa cỏ mùa xuân. Trên đầu những người phụ nữ là chiếc mũ miện đội đầu nặng trĩu vô cùng quyền lực, được kết thành từ hàng ngàn vỏ ốc biển cao di, những hạt cườm lấp lánh và các đồng xu bạc cổ xưa. Ở một nơi sâu thẳm giữa lục địa, cách biển cả hàng ngàn km, sự xuất hiện của những chiếc vỏ ốc biển trên vương miện là minh chứng rõ ràng cho một mạng lưới thương mại cổ đại từng vô cùng sầm uất.
Xã hội Kalat vận hành dựa trên một khái niệm triết học nhị nguyên cổ đại, phân chia thế giới thành hai thái cực rõ rệt, sự thuần khiết mang tính thiêng liêng và sự ô uế mang tính thế tục. Những khu rừng thông tít tắp trên núi cao, những đàn dê vạm vỡ và người đàn ông chăn thả, chúng được coi là biểu tượng của sự thuần khiết tối cao, thuộc về thế giới của thần linh che chở. Hệ sinh thái chăn nuôi của bộ tộc phụ thuộc hoàn toàn vào những đồng cỏ ôn đới, nơi đàn ông mang theo đàn gia súc di cư lên đỉnh núi vào mùa hè để tìm kiếm nguồn dinh dưỡng sảng khoái. Trong khi đó, ở vùng thung lũng thấp hơn, những người phụ nữ Kalat đóng vai trò làm chủ lực lượng nền kinh tế tự cấp tự túc, gieo trồng lúa mì, ngô và chăm sóc những vườn nho trĩu quả. Nho không chỉ là một loại trái cây cung cấp lượng đường và vitamin sống còn trong mùa đông lạnh giá, mà còn là nguyên liệu để ủ những thùng rượu vang thiêng liêng dùng trong các nghi lễ hiến tế thần. Trái ngược hoàn toàn với những giáo lý hà khắc của các nền văn hóa láng giềng, cấu trúc xã hội của người Kalat mang lại một mức độ tự do và bình đẳng giới tính đáng kinh ngạc cho nữ giới. Những thiếu nữ Kalat chưa bao giờ bị ép buộc phải che giấu khuôn mặt thanh tú hay sống ẩn mình, tẻ nhạt sau những bức tường đá kín cổng cao tường. Họ tự do múa hát, giao lưu cộng đồng và thoải mái lựa chọn bạn đời của mình thông qua những lễ hội mùa xuân rực rỡ, nơi thanh niên nam nữ được quyền tự do thể hiện tình yêu đôi lứa. Quan hệ giao tiếp và luật lệ hôn nhân của bộ tộc tuân thủ những quy tắc di truyền học bản năng vô cùng khắt khe để bảo vệ nguồn gen hữu hạn của mình khỏi nguy cơ suy thoái cận huyết. Họ tuyệt đối nghiêm cấm việc kết hôn trong cùng huyết thống, yêu cầu mọi cá nhân phải truy xuất gia phả tổ tiên lên đến 7 đời liên tiếp để đảm bảo không có bất kỳ mối quan hệ họ hàng nào. Sự nghiêm ngặt trong hệ thống ngoại hôn tuyệt đối này đã giúp một cộng đồng chỉ có vài ngàn người sống cô lập trên núi cao tránh được những căn bệnh bẩm sinh quái ác suốt hàng thiên niên kỷ. Một trong những phong tục xã hội độc đáo nhất của người Kalat là quyền được phép bỏ trốn hợp pháp của người phụ nữ nếu cuộc hôn nhân hiện tại không mang lại cho họ sự thỏa mãn và hạnh phúc. Nếu một người phụ nữ đã có chồng vô tình phải lòng một người đàn ông khác, cô ấy hoàn toàn có quyền rời bỏ gia đình để đến với tình yêu mới mà không phải gánh chịu những định kiến hay hình phạt hà khắc. Tuy nhiên, để duy trì sự cân bằng kinh tế và danh dự xã hội, người chồng mới bắt buộc phải bồi thường cho người chồng cũ một khoản tài sản lớn gấp đôi số của hồi môn, thường được tính bằng đàn trâu bò. Tập tục này, dù có vẻ kỳ lạ và đi ngược lại với tiêu chuẩn đạo đức khu vực, nhưng thực chất là một cơ chế tự điều chỉnh tinh tế nhằm giảm thiểu những mâu thuẫn sâu sắc và bảo vệ quyền mưu cầu hạnh phúc cá nhân. Đời sống tinh thần của bộ tộc được phân chia rõ ràng bởi 3 lễ hội khổng lồ trong năm, đánh dấu sự chuyển giao của các chu kỳ sinh học và sự biến thiên khốc liệt của khí hậu vùng núi cao. Lễ hội Joshi diễn ra vào tháng 5, báo hiệu sự kết thúc của một mùa đông buốt giá tàn khốc, là lúc cả thung lũng ngập tràn trong sắc hoa rực rỡ và những vũ điệu say sưa cầu mong một vụ mùa bội thu. Lễ hội U Trào diễn ra vào cao điểm mùa thu, là thời điểm thiêng liêng để người Kalat dâng lên thần linh những sản phẩm tươi ngon nhất từ phô mai, bơ sữa dê và những hạt lúa mì mới gặt hái. Nhưng rực rỡ và huyền bí nhất phải kể đến lễ hội Choimot diễn ra vào ngày đông chí, kéo dài suốt 2 tuần lễ để thanh tẩy toàn bộ cộng đồng và xua đuổi những thế lực tà ác rình rập trong bóng tối mùa đông. Trong suốt những ngày đông chí lạnh lẽo nhất, đàn ông Kalat sẽ đốt những đống lửa khổng lồ bằng thân cây thông rực cháy để thắp sáng thung lũng, mô phỏng lại ánh sáng quyền năng của thần mặt trời.
Họ tiến hành những nghi thức hiến tế thiêng liêng nhất, dâng lên các bệ thờ đá cổ thụ những lễ vật thuần khiết để cầu xin thần linh che chở bầy gia súc khỏi móng vuốt của loài báo tuyết đang rình rập quanh làng. Kiến trúc nhà ở của người Kalat cũng phản ánh một sự thích ứng tuyệt đối với địa hình dốc đứng của vùng núi non hiểm trở, thường xuyên xảy ra các đợt rung chấn địa chất kinh hoàng. Những ngôi nhà bằng gỗ và bùn đất được xây xếp chồng lên nhau bám chặt vào sườn núi. Mái của ngôi nhà bên dưới nghiễm nhiên trở thành khoảng sân sinh hoạt rộng rãi của ngôi nhà bên trên. Cấu trúc đàn hồi cơ học của các thân cây, tùng xen kẽ, lớp đá cuội cho phép những ngôi nhà này rung lắc một cách nhịp nhàng để hấp thụ và triệt tiêu lực phá hoại của những trận động đất dữ dội. Hệ thống rãnh tưới tiêu của bộ tộc là một kỳ tích của kỹ thuật thủy lợi cổ đại, dẫn những dòng nước tan chảy từ sông băng trên đỉnh núi len lỏi qua từng nương lúa mì dốc ngược ngắt xanh. Nhờ có hệ thống mao mạch dẫn nước tinh khiết không mệt mỏi này, sự sống mới có thể bám rễ và sinh sôi nảy nở trên những mảnh đất vốn dĩ khô cằn và nham nhở đá sỏi của vùng cao nguyên Hindu Kush. Trong quá trình trưởng thành, những cậu bé Kalat phải học cách định vị phương hướng trong sương mù dày đặc, phân biệt từng tiếng kêu của các loài chim để dự báo chính xác những trận bão tuyết sắp ập tới. Những kỹ năng sinh tồn bản năng này được rèn luyện từ trong máu thịt, biến họ thành những người lính gác thầm lặng, bảo vệ sự bình yên cho thung lũng trước cơn thịnh nộ bất thường của thiên nhiên. Dù kiên cường bám trụ vào thiên nhiên, bộ tộc Kalat hiện nay đang phải đối mặt với một mối đe dọa sinh thái khốc liệt chưa từng có trong lịch sử do sự biến đổi khí hậu toàn cầu gây ra. Những khối băng hà cổ đại trên đỉnh Hindu Kush đang tan chảy với một tốc độ khủng khiếp, gây ra những trận lũ quét thảm khốc cuốn trôi hàng loạt những nương rẫy màu mỡ đã nuôi sống họ qua hàng thế kỷ. Cùng lúc đó, áp lực dữ dội từ du lịch thương mại và sự thâm nhập của nền kinh tế tiền tệ đang bào mòn dần những giá trị văn hóa vô hình vốn chỉ được duy trì dựa trên cơ chế tự cung tự cấp. Thế hệ thanh niên Kalat ngày nay đang phải đứng giữa một ngã ba đường đầy chông gai và đau đớn, tiếp tục bám trụ giữ gìn bản sắc cổ xưa hay bước ra thế giới hiện đại rộng lớn ngoài kia để tìm con đường sống. Rất nhiều người đã buộc phải cởi bỏ bộ trang phục truyền thống, ngậm ngùi di cư xuống các thành phố lớn ở vùng bình nguyên hầm hập nắng nóng để làm thuê, để lại sau lưng những thung lũng già nua quạnh hiu. Tuy nhiên, bất chấp những thách thức sinh tồn có thể nghiền nát bất cứ một nền văn minh mỏng manh nào, người Kalat chưa bao giờ đánh mất đi nụ cười rạng rỡ và tinh thần hiếu khách tuyệt vời. Họ vẫn kiên cường nắm tay nhau khiêu vũ, vẫn đổ những vò rượu vang thơm lừng chôn dưới tuyết lạnh và hát những bài ca ngợi ca ánh sáng như một sự phản kháng tuyệt đẹp lại sự nghiệt ngã của thực tại. Sự tồn tại bền bỉ của bộ tộc bé nhỏ này liên tục nhắc nhở nhân loại về sức mạnh phi thường của bản sắc văn hóa, thứ vũ khí tàng hình giúp con người chống chọi lại sự phai tàn của quy luật thời gian. Mỗi một nhịp bước chân múa mạnh mẽ của họ trên nền đất sét, mỗi một âm thanh lục lạc, lanh lảnh vang lên từ vương miện vỏ ốc đều là nhịp đập sinh học của một quá khứ xa xăm đang từ chối việc bị lãng quên. Các nhà bảo tồn sinh thái và những tổ chức di sản thế giới đang phải chạy đua từng giây với thời gian để lập hồ sơ bảo vệ hệ thống ngôn ngữ, âm nhạc và những tri thức quản lý môi trường vô giá của người Kalat. Họ thấu hiểu một sự thật cay đắng rằng một khi bộ tộc này bị xóa sổ khỏi bản đồ, hành tinh của chúng ta sẽ vĩnh viễn mất đi một mảnh ghép không thể phục hồi trong bức tranh tiến hóa đa dạng của loài người. Những vị trưởng lão của thung lũng thường hay ngồi lặng lẽ trước hiên nhà gỗ, hướng đôi mắt xanh biếc về phía những đỉnh núi tuyết xa xăm, thầm cầu nguyện cho thiên nhiên sẽ tiếp tục bao dung đàn con nhỏ dại.
Họ tin tưởng một cách tuyệt đối rằng linh hồn của đất mẹ vẫn luôn hiện hữu, lang thang trong các vách đá u linh và sẽ không bao giờ bỏ rơi những sinh linh đã trọn đời tôn kính quy luật của đất trời. Đây là một cộng đồng không hề có một đội quân tinh nhuệ, không có vũ khí sát thương bằng kim loại, cũng không có bất kỳ nguồn lực tài chính nào, nhưng lại sở hữu một sức đề kháng văn hóa bất khả chiến bại. Quá trình chọn lọc tự nhiên khắc nghiệt và chọn lọc văn hóa đã dung hợp lại thành một thực thể duy nhất, biến người Kalat trở thành một mẫu số chung hoàn hảo của sự thích ứng sinh học và tình yêu cuộc sống. Ánh nắng vàng rực rỡ hiếm hoi của vùng ôn đới cứ thế chiếu rọi qua hàng trăm thế hệ, hắt lên những khuôn mặt lấm lem sương gió, nhưng ánh mắt lúc nào cũng tỏa ra sự kiêu hãnh của những cá nhân tự do. Trải qua bao cuộc sâu bẻ, dù thế giới ngoài kia có thay đổi đến mức chóng mặt với những phát minh công nghệ tân tiến, thung lũng của người Kalat vẫn duy trì một nhịp thở chậm rãi, nguyên sơ như buổi bình minh của trái đất. Và giờ đây, khi bức màn mây mù bao phủ những hẻm núi sâu đã từ từ tan biến, đã đến lúc chúng ta lật mở bí ẩn khoa học lớn nhất về nguồn gốc sinh học của những con người sở hữu ngoại hình kỳ lạ này. Suốt nhiều thế kỷ qua, cả thế giới luôn bám víu vào một truyền thuyết lịch sử đầy lãng mạn rằng người Kalat chính là những hậu duệ trực tiếp của quân đội viễn chinh Alexander, đại đế bị lưu lạc khi hành quân qua châu Á. Sự tương đồng đáng kinh ngạc về các đặc điểm kiểu hình như làn da trắng bóc, mái tóc hoe vàng và cấu trúc hộp sọ phong cách châu Âu dường như là bằng chứng không thể chối cãi cho giả thuyết lai tạo lịch sử này. Tuy nhiên, khi sinh học phân tử và những hệ thống máy tính giải mã gen di truyền hiện đại bắt đầu vào cuộc, toàn bộ những thiên kiến, lịch sử được tô vẽ bằng trí tưởng tượng đã hoàn toàn bị đập tan. Những phân tích DNA chuyên sâu lấy từ các mẫu máu của người Kalat đã mang lại một chuỗi kết quả sinh học cực kỳ chấn động, làm đảo lộn mọi suy nghĩ của giới nhân chủng học trên toàn thế giới. Khoa học đã chứng minh một cách tuyệt đối rằng dòng máu chảy trong huyết quản của họ không hề mang bất kỳ một dấu ấn di truyền đặc trưng nào liên kết với quần thể dân cư của đất nước Hy Lạp cổ đại. Trái lại, bộ gen của người Kalat là một bản thể di truyền vô cùng độc lập và thuần khiết, thực chất là một nhánh cổ xưa đã tách ra khỏi quần thể người Á, Âu bản địa từ tận hàng ngàn năm trước khi Alexander ra đời. Ngoại hình mang hơi hướng châu Âu kỳ lạ của họ hoàn toàn không phải là hệ quả của một cuộc bành trướng quân sự, mà là kết quả của một hiện tượng tiến hóa sinh học khốc liệt mang tên hiệu ứng thắt cổ trai di truyền. Khi một quần thể cực nhỏ mang sẵn những đoạn mã gen, lặn quy định mắt xanh và da trắng bị cô lập hoàn toàn giữa địa hình núi cao, những tính trạng hiếm hoi này bị giam cầm lại và buộc phải khuếch đại lên qua nhiều thế hệ. Đồng thời, môi trường băng giá thiếu hụt bức xạ mặt trời nghiêm trọng cũng vô tình trở thành một màng lọc tự nhiên, ưu tiên sự sinh tồn tối đa cho những cá thể da trắng nhằm tăng cường khả năng tổng hợp vitamin. Do đó, bí mật lớn nhất tạo nên sự vĩ đại của người Kalat không nằm ở những dấu chân vinh quang hay những cuộc viễn chinh rúng động lịch sử của một đạo quân phương Tây huyền thoại. Họ thực chất là một viên nang thời gian di truyền học hoàn hảo, những đứa con nguyên bản của lục địa châu Á cổ đại đã tự mình kích hoạt cơ chế tiến hóa cô lập để thích nghi với môi trường sống vô cùng khắc nghiệt. Chính sức mạnh sinh học nội tại và sự kiên định bảo vệ bản sắc đã tạo nên một phép màu tiến hóa tuyệt đẹp, giúp bộ tộc Kalat tự hào vươn lên thành những đóa hoa rực rỡ nhất, kiên cường nở rộ giữa mùa đông vĩnh cửu. Cảm ơn bạn đã xem hết video. Hãy bấm like, chia sẻ và đăng ký kênh để được đón xem video tiếp theo nhé. Video tiếp theo bạn muốn xem nội dung gì hãy để lại bình luận bên dưới.